Thật là quá quát, không hề có các người là con trai. Lăng Vãn có thể mua đồng hồ cho ông ta sao? Lúc ông ta đăng xuất, con hồ ly tinh già đó còn chẳng thèm mang vòng hoa, mà mua cho ông ta được một cái, lại còn mua cả đồng hồ. Ông ta tự bỏ tiền túi ra để giữ thể diện cho Lăng Vãn đấy. Đang dẫm đạp con trai con dâu xuống bùn như kìa. Chắc các người là do ông ta nhận được rồi. Bố cô mới đăng xuất đấy. Ngày tháng này cô muốn sống tiếp thì sống, không muốn sống nữa thì dẹp đi. Tôi thật sự chịu đủ người đàn bà này rồi. Trước đây sao tôi không nhận ra nhỉ? Vừa độc ác vừa ngu xuẩn. Anh cả chị dâu chỉ là khẩu xà tâm Phật thôi. Chị ấy đã sinh cho anh 3 đứa con rồi đấy. Không có công lao thì cũng có khổ lao. Có gì thì từ từ bảo nhau, đừng động tay động chân. Chị dâu tranh giành là vì ai chứ? Chẳng phải là vì anh và các con sao? Lẽ nào lại là vì nhà ngoại của chị ấy? Những lời này nhìn thì có vẻ đang khuyên, thực chất là đang đổ thêm dầu vào lửa. Bao Yến cảm thấy cô ta nói đúng. Bản thân đã sinh cho Trương Hồng Kỳ 3 đứa con, vậy mà anh ta chẳng chút nể tình xưa nghĩa cũ. Nói đánh là đánh cô ngay được. Trương Hồng Kỳ cũng được Trọng Hồng Mai nhắc nhở. Bao Yến vừa thích tranh giành lại vừa keo kiệt, có được chút lợi lộc nào là gửi hết về nhà ngoại. Trong lòng căn bản không hề có chồng con. Trương Hồng Kỳ, tôi liều mạng với anh. Chị dâu, chị đúng là quá đáng thật rồi. Dù sao đi nữa cũng không được rồi bố tôi đăng xuất. Chị đừng quên căn nhà chị đang ở vẫn là của bố tôi đấy. Bao Yến tức đỏ cả mặt, thấy hai anh em đều coi mình như kẻ thù. Cô ta nhìn chằm chằm rồi lau nước mắt, vào phòng thu dọn ít đồ đạc, dắt theo 3 đứa con về nhà ngoại. Tôi không tin là Trương Hồng Kỳ nỡ bỏ mặc lũ trẻ. Lần này Trương Hồng Kỳ không cầu xin thì tôi không thèm về. Ít nhất phải đưa cho nhà ngoại 20 tệ tôi mới đổi ý. Anh cả, anh đi đuổi theo đón chị dâu về đi. Nhưng chị ta nhất định phải xin lỗi. Không đón, có giỏi thì cả đời này đừng có vác mặt về. Cô nấu cơm thì nấu luôn phần của anh cả nhé. Tôi đi một chuyến. Cô ta đang lo không có cớ để tìm bố để làm hòa đây. Bao Yến quậy một trận như vậy, chẳng phải cơ hội đến rồi sao? Trương Hồng Bân mang theo một bình rượu công mông đi ra ngoài. Đầu tiên ghé tiệm cơm quốc doanh mua một cân đồ nguội, thịt đầu heo, rồi mới vội vàng đến tiểu viện. Còn Lăng Vãn ở tiểu viện thì đang rất thất vọng. Đống gỗ là tung cả lên rồi mà chẳng thấy một xu nào, nhưng hệ thống lại thở phào nhẹ nhõm. Đúng là lắm thiên tài. Nó sợ ký chủ này sẽ nằm phơi thây. Ký chủ à, chuyện vàng rơi trúng đầu không có mỗi ngày đâu. Muốn bạo phú thì làm nhiệm vụ đi. Bất chấp tất cả lao về phía trước, liều một phen giàu 3 đời. Có liều mạng mới không thất bại. Đây là đã xem phim được ăn cả ngã về không bao nhiêu lần rồi nhỉ. Cô chẳng thèm để ý đến hệ thống. Nhân lúc trời chưa tối hẳn, mấy người họ định sửa xong đống bàn ghế. Lúc Trương Hồng Bân chạy đến, Hoàng Quế Hương đang định gọi họ rửa tay ăn cơm. Thấy anh ta đến, bà liền vội vàng cắt đĩa thịt kho và đĩa gà, trộn vào trong tủ bát, cũng không gọi ăn cơm nữa. Dì Hoàng, bố, Vãn Vãn, Hồng Cường, anh đi ngang qua tiệm cơm quốc doanh, mua ít thịt đầu heo cho bố nhắm rượu đây. Ôi thật là không khéo quá. Nhà dì vừa mới ăn xong, hay là để dì đi nấu cho con bát mì nhé. Hồng Cường à, sang nhà cô giáo chịu mượn ít mì sợi đi. Không phiền đâu dì Hoàng, con ăn ở nhà rồi mới sang đây. Lăng Vãn nghe mà thấy ngại dùng luôn. Đi thôi, chúng ta vào bếp giúp mẹ rửa bát, để anh hai nói chuyện với bố. Cửa bếp đóng lại, Hoàng Quế Hương bưng cơm canh ra bàn, lại lấy đĩa trống gắp riêng đồ ăn cho Trương Học Minh, chừa riêng ra một phần. Ba mẹ con lén lút ăn một cách ngon lành. Mà ngoài cửa, Trương Hồng Bân bụng đói cồn cào giúp Trương Học Minh làm việc. Anh ta lấy chuyện của Trương Hồng Kỳ ra làm cớ để nói cho ông nghe. Thế nhưng Trương Học Minh chẳng có phản ứng gì. Lăng Vãn ăn xong, thấy Trương Hồng Bân biết làm mộc, bèn nói với Trương Học Minh, chú Trương, mẹ con tìm chú có việc đấy. Đợi mẹ gọi chú Trương vào trong phòng rồi, cô ấy liền bảo Trương Hồng Cường cầm đèn pin giúp, rồi chỉ huy Trương Hồng Binh làm việc trong bóng tối. Anh hai, anh hiểu ý em chưa? Nhiều việc quá đi mất, em lo chú Trương mệt quá, định thuê người về làm, nhưng chú Trương không chịu, bảo là dạo này gia đình chi tiêu nhiều, sắp cạn túi đến nơi rồi. Dạo này việc ở xưởng của chú Trương cũng nhiều, về đến nhà là chú lại than đau lưng. Chẳng phải vẫn còn có anh đây sao? Chút việc này làm vài ngày là xong ấy mà. Ngày nào ta làm anh qua đây là được, có sao đâu. Thế thì phiền anh quá, anh hai. Dù sao thì cũng đã chia nhà rồi. Chia nhà thì anh vẫn là con của bố anh, còn cái giúp bố làm việc là chuyện đương nhiên thôi. Anh hai, anh tốt thật đấy. Anh đúng là người con quan tâm chú Trương nhất. Chú Trương cứ khen suốt là trong mấy đứa con, anh vừa thông minh lại vừa hiếu thảo. Trước đây em còn không tin lắm, đến hôm nay mới biết mắt nhìn của chú Trương quả là tinh tường.
Sau một hồi được nịnh nọt lên tận mây xanh, Trương Hồng Binh mệt bờ cả hơi tai. Bỗng nhiên bên ngoài vang lên tiếng hét thất thanh. Trương Hồng Cường vắt chân lên cổ mà chạy. Trương Hồng Binh giáng một nhát búa xuống, đập trúng vào tay mình. Mẹ ơi, mau ra hỏng hớt kìa. Cả nhà họ Trương đều chạy ra xem náo nhiệt. Trương Hồng Binh ông Tay cũng chạy theo xem. Là ở nhà nhị đại gia bên sân trước. Tại sao chứ? Công việc con khó khăn là mới thi đỗ. Sao bố mẹ lại lén lút nhờ vả để nhường cho anh cả? Bố mẹ sợ anh ấy xuống nông thôn chịu khổ. Vậy còn con thì sao? Anh ấy còn lớn hơn con 2 tuổi mà. Nếu đến lượt con phải đi thì con chẳng nói nửa lời. Nhưng sao bố mẹ lại tự ý quyết định thay con? Tại sao lại đem đồ của con cho người khác? Nam à, con gái à, bố mẹ cũng đâu có muốn thế. Tại anh ba con sức khỏe không tốt. Để nó xuống nông thôn là muốn tiện nó đi đấy. Con không thể hiểu cho bố mẹ được sao? Con bỏ đồ chơi xuống đi. Con tránh đường ra cho bố. Anh ba con chảy nhiều xi dâu thế này rồi. Không đưa đến bệnh viện ngay là anh ấy. Bình thường anh ba đối xử với con tốt thế nào? Lúc nào cũng bảo vệ con. Sao con lại nhẫn tâm như vậy? Bà hướng ôm ngực than vãn. Kích động quá rồi ngã ngửa ra sau. Mẹ ơi, mẹ bị làm sao vậy? Chẳng mấy chốc cả nhà họ Hướng vội vã đến bệnh viện. Cái cô Hướng Nam này thật là, đúng là quá ích kỷ mà. Nhà họ Hướng chiều chuộng cô ta như thế, kết quả lại nuôi ra một kẻ vô ơn. Chẳng qua là bảo nhường công việc thời vụ cho anh trai thôi mà. Có chuyện gì to tát đâu chứ. Ông hai đã nói rồi, cứ để cô ta xuống nông thôn trước. Sau này sẽ tìm cách đưa cô ta về thành phố. Vậy mà cô ta vẫn không chịu, còn dùng cả đồ chơi nữa. Thật là không ra thể thống gì. Lăng Vãn nghe mà thấy ê răng. Đây không phải là bắt cóc đạo đức sao? Cô gái Hướng Nam này vẫn còn quá tử tế rồi. Mẹ cô ta vừa ngất là cô ta đã thỏa hiệp ngay. Nếu là tôi, kẻ nào định dùng đạo đức bắt ép tôi, thì tôi sẽ dùng đạo đức tiễn kẻ đó luôn. Người mất việc là Hướng Nam, người phải xuống nông thôn cũng là Hướng Nam. Vậy mà cuối cùng Hướng Nam lại trở thành tội nhân. Xem xong kịch hay rồi. Trương Hồng Binh nhân cơ hội đó xin phép ra về nhà thôi, tay đau không làm việc nổi nữa. Hoàng Quế Hương còn tiễn Hồng Binh một đoạn. Hồng Binh à, cả ngày đi làm cũng mệt rồi, mai đừng đến nữa nhé. Chút việc đó bố cháu cố vài ngày là xong thôi. Nếu không chịu được nữa thì đi nằm viện. Dù sao tiền thuốc men cũng có đơn vị lo. Dì à, chút việc này có là gì đâu. Thanh niên thì sợ gì chứ. Mai ta làm cháu lại qua. Ôi dạo này dì ta làm muộn lắm. Chú Trương của cháu cũng vậy. Bọn dì toàn ăn ở nhà ăn của đơn vị thôi. Hay là mai dì xem thử, có mua được ít mì sợi nào để sẵn cho cháu không? Cháu đến thì tự nấu mì mà ăn nhé. Ha ha ha. Dì Hoàng ơi, cháu ăn ở nhà rồi. Qua đây đã làm việc cả tối rồi còn gì. Sau này mà không đến thì công sức tối nay coi như đổ sông đổ bể. Đôi tay này cũng phí hoài luôn ha ha. Ngày hôm sau, khi Hoàng Quế Hương đi làm, bà dặn Lăng Vãn gọi điện cho Hoắc Tiêu hỏi kích cỡ. Lăng Vãn gật đầu đồng ý. Ăn sáng xong, cô ra bưu điện gọi cho Hoắc Tiêu. Đầu dây bên kia bảo anh ấy đang đi nhiệm vụ. Lăng Vãn thở phào nhẹ nhõm. Trên đường về nhà đi ngang qua cầu Thắng Lợi, cô bỗng thấy một bóng người đang chao đảo. Đó là Hướng Nam. Cô vội kéo cô ấy xuống. Này cô em, chuyện lớn đến mấy cũng không bằng chuyện sinh tử. Cả thế giới có thể không yêu em, nhưng chính em phải yêu lấy bản thân mình. Thừa nhận cha mẹ anh em đạo đức giả không thương mình. Thật ra cũng chẳng khó đến thế đâu. Cứ coi như em đã đăng xuất một lần rồi đi. Coi như trả mạng sống này lại cho họ rồi. Chị không thấy đó là lỗi của em sao? Không thấy em là người ích kỷ à? Em thì có lỗi gì chứ? Anh ba của em đâu phải do em đẻ ra, mà em phải chịu trách nhiệm cho cuộc đời anh ta. Anh ta từng giúp em, chẳng lẽ em chưa từng giúp lại anh ta sao? Cha mẹ cưng chiều em, chẳng lẽ em chưa từng báo đáp à? Em cứ ở nhà lười biếng ăn không ngồi rồi chắc. Kiểu như bình dầu đổ cũng chẳng thèm dựng lên ấy. Hướng Nam lắc đầu. Không có. Ngược lại, cô ấy ở nhà rất chăm chỉ. Cha mẹ anh em đều đối xử tốt với cô. Cô cũng luôn rất ngoan ngoãn. Cô nhờ mối quan hệ của bạn học trúng tuyển làm nhân viên thời vụ ở nhà máy dệt. Sau khi đi làm, tiền lương không giữ lại một xu, nộp hết cho gia đình. Từ nhỏ bố mẹ và các anh đều rất tốt với em. Có đồ ngon đều để dành cho em chứ không cho các anh. Sau này có cháu trai cháu gái, họ cũng không cho chúng mà chỉ cho mình em. Cho thì em cứ thấy ăn một mình à? Không đâu, em nào nỡ ăn mảnh như thế. Em đều mang ra chia hết cho mọi người. Nhiều khi chia xong, chính em lại chẳng còn gì. Có lần nhà hàng xóm có đám cưới, mẹ tôi lấy được 2 viên kẹo sữa thỏ trắng. Bà đưa hết cho tôi trước mặt cả nhà. Đám tiểu quân cứ nhìn chằm chằm rồi nuốt nước miếng. Thế là tôi chia 2 viên kẹo đó cho tụi nó, để tụi nó tự chia nhau.
Mẹ cậu đẳng cấp cao thật đấy. Những chuyện thế này chắc mang lại rất nhiều lợi lộc nhỉ. Công khai đưa cho cậu, nhưng ngay sau đó, về đến nhà liền mắng mấy đứa cháu là đồ thèm ăn. Gan to bằng trời mới dám tranh ăn với cô. Sau đó cậu sẽ thấy cực kỳ tội lỗi, liền vội vàng đem đồ trong tay chia ra hết. Trong lòng còn thấy mắc nợ người nhà, phải nỗ lực đối xử tốt với họ hơn. Sao cậu biết chiêu này giống y hệt bà nội tôi thế? Bà nội tôi cũng dùng cách này để đối phó với bố tôi. Nhưng sau khi kết hôn bố tôi đã nhận ra vấn đề. Ông không còn mắc bẫy của bà nội tôi nữa. Bà nội không còn thao túng được ông ấy nữa, nên liền đổ hết lỗi lên đầu mẹ tôi. Ghét mẹ tôi cay đắng. Thế nên sau này khi bố tôi ra đi, bà nội liền đuổi hai mẹ con tôi ra khỏi nhà. Hướng Nam bình tĩnh lại đi, lắc giấy dán cửa trong đầu bị lời của Lăng Vãn đâm thủng. Sương mù tan biến, lộ ra sự thật tàn khốc. Sự thật giống như dụng cụ sắc nhọn, từng nhát một gọt sạch phần da thịt đầy xi dâu trên người anh ta. Hồi nhỏ có năm cả nhà tôi về quê ăn Tết. Tôi bị cảm lạnh rồi sốt cao. Bà nội bảo chú hay đi đào hố, bảo là tôi sắp đăng xuất rồi. Chính bố tôi đã cõng tôi vượt qua gió tuyết, đi bộ suốt nửa ngày trời để đến bệnh viện huyện. Tôi mới giữ được cái mạng này. Mẹ tôi đã thức trắng đêm để trông tôi. Mỗi khi tôi bị bắt nạt, anh ba lại đi đánh nhau với người ta. Anh cả xuống sông bắt qua cho tôi chơi. Suýt chút nữa là bị nước cuốn trôi. Anh hai thì chảy đầu cho tôi, đưa đón tôi đi học mỗi ngày. Những điều đó đều là thật chứ không phải giả dối mà. Vậy nên gia đình Cốc không hề dễ dàng thoát khỏi như vậy. Cậu có thể nói bố mẹ Hướng Nam không có tình cảm với anh ta sao? Không yêu anh ta sao? Chỉ là yêu ít hơn so với con trai thôi. Chỉ là khi đứng trước lựa chọn, họ sẽ ưu tiên con trai. Tình cảm anh em thì vẫn có. Chỉ là lớn lên ai cũng có gia đình riêng, đều phải tính toán cho tổ ấm nhỏ của mình. Sau đó mới đến anh chị em và cha mẹ. Lăng Vãn không nói thêm gì nữa. Cuộc đời của Hướng Nam là của chính cậu ấy. Cậu ấy phải tự mình thông suốt mới được. Cô có muốn đi bệnh viện không? Không cần đâu, cảm ơn cô nhé. Tôi sẽ không nghĩ quẩn nữa đâu. Giờ tôi sẽ đến văn phòng giải quyết ngay. Đợi sau khi ăn cơm tối xong, Trương Hồng Bân đến làm việc đúng giờ. Bà Hướng cầm theo 2 quả trứng đến tận nhà.